Con gái cả thật tuyệt, giờ bé đã có thể phụ giúp vợ cả. Khi vợ cả đang rửa bát, con gái cả đứng bên cạnh, chạy tới chạy lui, còn chủ động đem nước bẩn trong nồi đi đổ. Con gái cả rất hiểu chuyện, mọi thứ cần rửa đã nhanh chóng được thu dọn xong. Vợ cả lại cầm ống nước để tưới cây ăn quả ngoài sân. Đúng lúc đang tưới thì bên ngoài có người gõ cửa. Giờ nghe tiếng gõ cửa, vợ cả vẫn hơi sợ. Cô bước ra hỏi ai đó, thì ra là anh trai đến. Anh trai lo lắng nên đến thăm vợ cả. Vợ cả mời anh trai vào nhà. Rồi cô nhìn thấy cánh tay anh bị thương. Vợ cả hỏi chuyện gì đã xảy ra. Anh nói hôm qua về nhà cãi nhau với chị dâu. Chị dâu dùng gậy đánh anh. Anh bảo không sao, nghỉ vài hôm là khỏi. Vợ cả tự trách mình. Nếu không phải cô bị ba mẹ chồng đuổi đi, anh trai cũng không phải lo cho cô như thế. Anh trai nói đó không phải lỗi của cô. Em là em gái anh phải chăm sóc em. Còn chị dâu thì tính vốn vậy, bao năm cãi nhau rồi cũng qua. Vợ cả bảo anh vào nghỉ, cô dọn sân rồi pha trà. Xong việc, vợ cả vào nhà nấu nước pha trà. Anh trai và con gái cả đang trò chuyện. Một lúc sau lại có tiếng gõ cửa. Anh trai nói có lẽ chị dâu đến, bảo vợ cả ra mở cửa. Vợ cả ra ngoài hỏi ai đó, nhưng bên ngoài im lặng. Vợ cả lại hỏi, anh không nói, tôi không mở cửa đâu. Lúc này có tiếng trả lời là Abu. Vợ cả không mở cửa, quay vào nhà. Cô nói với anh trai rằng Abu đến. Anh trai bảo hãy mở cửa, anh muốn nói chuyện rõ ràng với Abu. Cớ anh trai, vợ cả thấy đủ tự tin. Cô ra ngoài mở cổng. Abu thấy cô liền nói muốn làm hòa, mong cô tha thứ cho anh ta. Vợ cả bảo vào nhà nói chuyện, rồi kéo anh ta vào. Abu vui mừng, tưởng rằng vợ cả đã chấp nhận anh ta. Anh còn bế con gái nhỏ lên hôn, nhưng vào nhà lại không thấy anh trai. Đang thắc mắc thì anh trai từ bếp chạy ra. Anh lập tức khóa cửa, hôm nay chuyện phải giải quyết cho xong. Abu lì lợm, nhất quyết không đi. Dưới lời gợi ý của người quay phim, vợ cả gọi cho anh cảnh sát quen nhờ hỗ trợ. Xong cuộc gọi, cô đến trước mặt Abu. Cô nói sẽ không bao giờ đồng ý cho anh ta ở lại. Cô bế con gái nhỏ đi. Một lúc sau, anh cảnh sát đến từ cửa sau. Thấy anh cảnh sát, Abu định chạy, nhưng bị giữ lại. Abu hỏi vì sao lại bắt anh. Anh cảnh sát hỏi lại, nếu không có lỗi sao phải chạy. Vợ cả bước đến, nói Abu luôn làm phiền cuộc sống của cô. Abu phản bác, chúng tôi là vợ chồng, tôi đến thăm con. Anh ấy đối xử với tôi như vậy là sai. Vợ cả nói, tôi không muốn anh đến quấy rầy, nhưng anh cứ đến mãi, nên tôi buộc phải nhờ anh cảnh sát. Anh cảnh sát bảo Abu phải rời đi. Abu nói anh ta không có ác ý. Vợ cả bảo đừng nghe lời Abu, tốt nhất đưa anh ta đi. Abu nói anh ta không phạm pháp, chỉ đến xem con, nhưng lại định chạy và bị bắt lại lần nữa. Anh cảnh sát yêu cầu hai bên nói rõ chuyện. Vợ cả nói Abu lấy vợ bé, rồi cùng bà mẹ chồng đuổi cô ra khỏi nhà. Giờ cô dọn đến đây, Abu vẫn đến làm phiền và đòi sống chung. Abu nói ngược rằng mẹ anh ta đuổi, chứ không phải anh, và bảo họ vẫn là vợ chồng. Anh đến thăm con thì bị đuổi. Anh ấy còn đòi tiền rồi mới cho tôi ở lại. Tôi không có tiền nên bị gọi cảnh sát. Anh cảnh sát nói anh không can thiệp chuyện gia đình, chỉ muốn biết Abu có cố tình không chịu đi hay không. Abu nói anh chỉ đến xem con, xem xong sẽ đi. Vợ cả nói, anh nhìn con rồi, giờ anh đi đi. Tôi nói lần nữa, nơi này không chào đón anh. Hãy về với Soja, cô ấy sinh cho anh cặp long phụng. Muốn gặp con thì tìm Soja mà gặp. Sau này anh đến đây, tôi lại gọi cảnh sát. Abu nói, đây là chuyện gia đình, đừng làm phiền anh cảnh sát nữa. Nếu cô không hoan nghênh, tôi sẽ ít đến. Vợ cả nói, vậy giờ anh đi ngay. Abu xin lỗi vì làm phiền, và nói anh sẽ đi, rồi theo anh cảnh sát rời khỏi nhà. Trước khi đi còn nói sẽ tìm cơ hội đến xem con. Anh trai đến thăm vợ cả, lần này còn mang theo thịt gà. Thấy vợ cả liền hỏi, dạo này cô sống có tốt không? Anh trai hỏi Abu và chị dâu có đến gây rắc rối không? Vợ cả nói rằng chị dâu đã đến tìm chủ nhà, đòi lại tiền thuê mà anh đã đóng, khiến chủ nhà rất giận. Ông ấy còn định đuổi vợ cả đi. May mà người quay phim lại đóng giúp 1 tháng tiền nhà, chủ nhà mới chịu cho cô ở tiếp. Anh trai nghe xong liền bực mình. Anh nói, chị dâu sao có thể như vậy được? Từ hôm chị dâu đánh anh một trận hôm trước, anh chưa dám về nhà. Vợ cả hỏi anh trai hiện đang ở đâu. Anh nói đang làm việc trong thành phố. Hôm nay anh xin nghỉ để đến thăm cô. Vợ cả bảo anh đừng lo cho cô nữa, giờ cô cũng có việc làm, tự lo được cho bản thân. Anh trai lại hỏi Abu dạo này có đến không. Vợ cả nói hôm qua Abu có đến, nhưng lần này không gây chuyện.
cô đã bảo anh ta đừng đến nữa, nếu muốn đến thì phải trả tiền thuê, không trả thì cô sẽ không mở cửa. Vợ cả mời anh trai vào nhà nói chuyện, rồi anh lại dặn cô, chuyện tiền thuê tuyệt đối đừng nhận từ Abu, anh lo Abu trả tiền rồi sẽ mang Xô ra đến sống chung gây phiền phức. Lúc đó muốn đuổi họ cũng không đuổi được. Vợ cả gật đầu, thấy anh trai nói đúng, cô có thể đòi Abu tiền nuôi con, nhưng tuyệt đối không nhận tiền thuê. Mọi người nghĩ sao? Vợ cả pha trà mang cho anh trai, con gái cả cũng mời chú uống trà. Con gái cả ngày càng hiểu chuyện, vợ cả hỏi tay bị thương của anh trai đã đỡ chưa? Anh bảo đã ổn nhiều. Anh nói vợ chồng cãi nhau là bình thường, sao tránh được. Hơn nữa, chị dâu đuổi anh ra ngoài cũng tốt, anh có thời gian rảnh để qua thăm vợ cả. Rồi anh hỏi việc sinh hoạt hàng ngày cô xoay sở thế nào. Vợ cả nói thỉnh thoảng người quay phim có mang đồ cho, và giờ cô có tiền, nhà không thiếu đồ ăn. Anh trai bảo, vậy thì tốt, anh yên tâm rồi. Anh than thở, tiền của mình đều bị chị dâu lấy hết. Dạo này anh đi làm bên ngoài, bận quá nên cũng khó giúp cô, nhưng nếu nhà thiếu tiền ăn uống, cứ bảo anh. Vợ cả nói mình không cần, bảo anh giữ tiền kẻo bị chị dâu lấy mất. Anh trai nói, chị dâu lấy tiền cũng có lý, vì nhà cũng cần chi tiêu, nhưng lấy hết thì hơi quá đáng. Anh cũng khổ lắm, anh vừa phải lo cho cả nhà, vừa lo cho vợ cả. Anh đúng là quá vất vả. Hôm nay, người quay phim còn mang dưa hấu cho vợ cả. Mùa này dưa hấu chắc chắn rất đắt. Người quay phim tốt quá, vợ cả cảm ơn anh ấy. Rồi cô cắt dưa chia cho các con. Con gái cả còn vẫy tay cảm ơn anh quay phim vì được ăn dưa. Vợ cả mang nửa quả còn lại vào trong nhà. Cô bảo con gái cả mang vỏ dưa đi đổ, bé làm rất nhanh. Giờ con gái cả đã có thể giúp mẹ rất nhiều việc. Bé đem vỏ dưa đi đổ vào thùng rác. Vợ cả pha sữa cho con gái út rồi đưa cho bé. Con gái út nằm uống sữa ngoan ơi là ngoan. Bé thật sự rất ngoan. Vợ cả rảnh tay nên lấy khăn lau cửa sổ và cửa ra vào. Đúng lúc đó lại có người gõ cửa. Cô hỏi rồi mới mở cửa. Hóa ra lại là anh trai. Anh trai mang thêm ít đồ cho cô. Vợ cả hỏi hôm qua anh về có cãi nhau với chị dâu không? Anh nói không. Anh bảo cô đừng lo. Rồi anh bế con gái út. Anh bảo vợ cả lấy tấm lót để hai anh em sắp xếp rau củ. Vợ cả trải tấm lót và cùng anh trai dọn rau. Anh nói, anh đã liên lạc được nhà kính, mai sẽ dẫn cô đi làm. Mai cô làm xong việc nhà, gọi cho anh sẽ tới đón. Anh trai quá tốt với vợ cả. Không chỉ lo cho cô ăn ở, mà còn giới thiệu công việc. Có anh trai như vậy, vợ cả sau này sẽ ổn thôi. Trong lúc dọn rau, lại có tiếng gõ cửa. Anh trai bảo con gái cả ra xem. Con gái cả nhìn qua khe cửa, thấy là Abu, liền báo cho chú. Anh trai ra mở cửa và hỏi Abu đến làm gì. Abu nói đến xem con, còn đưa tay chào anh trai. Anh trai không thèm đáp, nhưng Abu lại bước vào ôm con gái cả. Con gái cả ghét anh ta, còn lấy dép đánh. Anh trai bảo Abu đi ngay, đừng làm phiền vợ cả. Abu nói, anh có vài lời muốn nói với vợ cả, nói xong sẽ đi. Rồi anh ta nói, anh chuẩn bị đi làm, nên đến báo. Vợ cả nói, anh nói xong rồi, giờ đi đi. Nhưng Abu vẫn lì, anh trai bắt đầu đuổi mạnh hơn. Abu bảo con gái cả đi với anh, nói sẽ dẫn bé đi mua đồ ăn ngon. Vợ cả kéo con gái cả về bên mình, rồi cô ra tay với Abu. Cô bảo Abu đừng có mơ đưa con gái cả đi. Abu đứng dậy, định phản kháng, thì anh trai đứng chắn trước. Anh trai đuổi Abu ra khỏi nhà và đóng cửa lại. Anh bảo sau này không được phép đến làm phiền nữa. Abu đứng ngoài la hét, không chịu đi. Hắn yêu cầu mở cửa, nhưng vợ cả bảo mặc kệ hắn, cứ để hắn kêu. Hai anh em vừa định ngồi sắp rau thì Abu lại leo lên mái nhà. Hắn nói cửa có khóa cũng vô ích, hắn muốn vào lúc nào cũng được. Dù không mở cửa, hắn vẫn có cách chui vào. Anh trai định ra đuổi, nhưng vợ cả bảo anh cứ ngồi nghỉ, đừng để ý. Abu đứng trên mái, hắn tiếp tục la, giờ không ai cản nổi tôi nữa đâu. Hắn thách, giỏi thì đừng cho tôi vô đi. Da mặt hắn dày đến mức nào, một gã đàn ông không đi làm, suốt ngày quấy rối, vợ cả mà không biết xấu hổ, la hét mãi không ai quan tâm. Hắn mới leo xuống, hắn bảo anh trai khuyên vợ cả quay lại với hắn sẽ không gây rối nữa. Nói xong còn bảo anh trai khỏi phải canh cửa mỗi ngày. Con gái cả chạy ra đánh hắn. Abu còn nói với bé, mẹ con sắp quay lại với chú rồi. Anh trai bảo hắn đi ngay, nói rõ luôn, vợ cả sẽ không quay lại. Nếu hắn không đi, anh sẽ gọi anh cảnh sát. Abu bảo gọi cũng vô ích, lần trước anh cảnh sát nói hắn được quyền xem con. Hắn còn nói, tôi chỉ xem con thôi. Anh trai bảo hắn đừng phiền nữa, có thời gian thì đi làm. Abu nói chỉ cần vợ cả hòa giải
thì hắn sẽ đi làm kiếm tiền. Anh trai nói, giờ đi tìm việc luôn đi, rồi đuổi hắn ra. Hắn đi rồi, anh trai bảo vợ cả nên dọn sang nơi khác để tránh bị quấy rối. Nhưng vợ cả không thể dọn đi vì tiền do người quay phim đóng hộ, giờ chuyển nhà lại tốn thêm tiền. Cô không đủ, còn anh trai thì bị chị dâu lấy hết tiền. Cô nói khi nào có tiền sẽ chuyển đi, anh trai đành chịu. Anh chỉ còn cách cùng vợ cả tiết kiệm, sau này chuyển nhà sớm nhất có thể. Rồi họ hẹn nhau, ngày mai sẽ đi làm công kiếm tiền. Xong việc, anh trai bảo phải về ngay, kẻo chị dâu lại tìm gây chuyện. Hôm sau, họ đi làm từ sáng và được trả công xứng đáng. Ông chủ hẹn vài hôm nữa đến làm tiếp. Nhận tiền xong, anh trai định đưa mọi người đi ăn, nhưng vừa đi đã gặp Abu đang chờ. Anh và vợ cả không thèm để ý, nhưng Abu lại chặn đường. Hắn hỏi, đi làm à? Rồi trách sao không rủ hắn. Hắn còn đòi họ mời ăn. Con gái cả nói, chú lo đi, ai mời chú? Vợ cả bảo hắn cút đi. Chúng tôi đi làm kệ chúng tôi. Abu nói hắn đứng chờ cả buổi sáng, nên họ phải mời hắn ăn. Da mặt hắn ngày càng dày. Hắn nói hôm qua bảo đi làm, giờ lại theo họ. Hắn khoe vừa xin được việc ở sạp trái cây, nhưng thấy họ đi ngang thì nghỉ việc để bám theo. Vợ cả nói, tôi mời ai cũng được, trừ anh. Cô bảo hắn tránh ra. Abu lại bày trò, đề nghị ở nhà trông con để vợ cả đi làm. Hắn muốn ăn bám. Anh trai nổi điên, ra tay cảnh cáo. Anh bảo hắn còn bám theo lại ăn đòn. Để tránh Abu, anh trai gọi xe quá giang, nhưng không xe nào đi cùng đường. Chờ lâu quá mà không có xe, Abu lại đuổi theo. Anh trai dắt mọi người đi vừa đón xe. Abu lại xuất hiện. Hắn đòi dọn vào nhà vợ cả ở, nói sẽ trông con để cô đi làm. Vợ cả không đồng ý, hắn liền bế con gái cả. Anh trai xông tới hỏi, hắn có còn là đàn ông không? Ai cho anh nói mấy câu đó vậy? Abu bảo anh trai chỉ là người ngoài, đừng xen vào. Còn nói, sao anh không về lo cho vợ con, cứ ở cạnh vợ cả làm gì? Đúng là vô lý hết sức. Anh trai bị chửi ngược. Đúng lúc không biết thoát sao thì một người đàn ông đi xe máy xuất hiện. Anh hỏi chuyện gì xảy ra, vợ cả kể lại. Sau khi nghe xong, anh rất tức vì Abu muốn ăn bám. Anh bảo hai mẹ con và anh trai cứ đi trước, anh sẽ chặn Abu. Người đàn ông này to lớn, kéo Abu lại, hắn không dám phản kháng. Cuối cùng hắn phải cút đi. Người quay phim lại mang sữa chua đến cho vợ cả, để mẹ con cô có thêm dinh dưỡng. Vợ cả nhận sữa chua rồi cảm ơn. Cô đem vào trong nhà. Con gái cả nghe mẹ dặn, liền tưới nước cho cây. Bé rất hiểu chuyện, tưới xong cây ăn trái. Lại sang tưới rau. Rau chỉ có vài cây, nhưng con gái cả vẫn làm rất cẩn thận. Vợ cả cũng không rảnh tay, cờ gom rau phơi khô lại. Đó là rau anh trai mang đến mấy hôm trước. Vợ cả định dùng rau khô nấu cháo cho các con. Làm xong, cô vào chăm con gái út, cờ pha sữa bột và đưa cho bé tự nằm uống. Bất ngờ có người gõ cửa. Vợ cả hỏi ai, thì ra là anh cảnh sát, do Abu gọi tới. Abu tố vợ cả không cho xem con, không cho sống cùng. Da mặt Abu quá dày, rảnh phá người khác, chứ không chịu đi làm. Vợ cả nói, anh còn dám tới đây sao? Tôi không kiện anh, mà anh lại đi kiện tôi. Abu nói vợ cả có lỗi, bảo họ vẫn là vợ chồng. Cô có nhà rộng mà không cho anh ta ở. Hôm nay để anh cảnh sát phân xử. Anh cảnh sát hỏi lý do, vợ cả không cho Abu ở cùng. Vợ cả nói Abu cưới hai vợ. Trước đây họ sống ở nhà ông bố chồng, nhưng bà mẹ chồng và Soja luôn bắt nạt cô. Cô mới phải bế con đi lang thang, mong Abu giúp, nhưng anh ta không hề xuất hiện. Cuối cùng anh trai tìm được cô. Thấy em khổ quá, nên anh trai thuê nhà cho, để cô ổn định cuộc sống. Từ khi biết vợ cả có nhà, Abu ngày nào cũng đến quấy rối, còn đòi dọn vào ở. Cô không bao giờ đồng ý, và nhờ anh cảnh sát đưa anh ta đi. Abu kêu oan, nói anh ta luôn quan tâm mẹ con cô. Trước đây, vợ cả rời nhà vì hiểu lầm, còn anh thì đi làm kiếm tiền. Khi về nhà không thấy cô, anh cũng rất lo. Nhờ chị dâu mà tìm được cô ở đây, anh bảo cô trách lầm anh. Nói anh chưa từng phá rối. Anh chỉ muốn mẹ con cô sống tốt hơn, nhờ anh cảnh sát thuyết phục cô cho ở lại.
Hóa ra Abu còn mời cả anh cảnh sát đến để ép cô. Ban đầu, anh cảnh sát trách vợ cả, nói cô không có lý do để cấm Abu ở chung. Nhưng khi nghe cô kể hết, anh ấy đổi thái độ. Anh cảnh sát bắt đầu thương vợ cả. Anh hỏi, cuối cùng cô đã trải qua những gì? Vợ cả nói, Abu nói quan tâm tôi, nhưng tất cả là giả. Giờ anh ta hết chỗ ở, mới chạy đến tìm tôi. Trước đây, xe hồi môn của tôi bị Soja bán lấy tiền, mà Abu không hề trách. Đến lúc Soja sinh con, Abu lại vờ quan tâm tôi để Soja yên tâm sinh con. Tất cả chỉ để anh ta có thêm đứa trẻ. Abu phản bác. Hắn bảo luôn quan tâm cô, là cô hiểu lầm. Vợ cả nói, khi Soja sắp sinh, anh bỏ đi làm để tôi ở nhà chịu đựng. Anh nói kiếm tiền rồi, đưa mẹ con tôi ra ngoài thuê nhà. Nhưng thật ra là tạo cơ hội cho Soja. Cuối cùng Soja và bà mẹ chồng chiếm nhà lớn, đuổi tôi đi. Lúc tôi lang thang, anh đã về nhà. Nhưng không tìm tôi, còn đem tiền đưa cho Soja. Soja còn thuê người đến hù dọa tôi, chính anh nói cho tôi biết. Giờ anh hết tiền, Soja không cho về. Anh lại tìm tôi. Không chỉ tôi không đồng ý, mà các con tôi cũng sẽ không bao giờ đồng ý. Vợ cả cuối cùng cũng chọn đúng đường. Vợ cả hỏi con gái cả, con có muốn sống với Abu không? Cô nói cuối cùng mình cũng tỉnh ngộ. Trễ còn hơn không? Abu thấy không lừa được cô nữa nên nói, nếu cô chịu hòa giải, anh sẽ ly hôn Soja. Vợ cả không đồng ý, cô nói với anh cảnh sát, tôi không chịu nổi nữa, làm ơn đưa Abu đi. Đừng để anh ta quay lại quấy rầy tôi nữa. Anh cảnh sát nghe xong cũng không ép cô nữa. Vì rõ ràng Abu đã quá đáng, nên anh dẫn hắn đi. Abu đi rồi, vợ cả vẫn buồn bã. Người quay phim hỏi cô sao vậy, vợ cả nói muốn ly hôn. Cô đã chịu đủ rồi. Cô không có tiền để thuê luật sư, người quay phim nói, nếu cô quyết định rồi, anh sẽ giúp. Thật may, người quay phim đã giúp vợ cả mời được luật sư. Luật sư chuyên xử lý chuyện ly hôn với Abu. Luật sư hỏi vợ cả về bằng chứng Abu phản bội để nộp đơn ly hôn. Người quay phim đưa luôn video Abu quấy rối để luật sư xem. Luật sư xem xong nói, bằng chứng này đã đủ để kiện ly hôn. Nhưng để đòi lại đồ hồi môn, cô cần thêm bằng chứng. Abu quấy phá. Vợ cả nói, cô chỉ muốn ly hôn càng sớm càng tốt, mong luật sư giúp. Luật sư bảo cô kể rõ những hành vi sai trái của Abu. Vợ cả nói Abu và Soja cấu kết. Lúc cô lang thang, Abu mang hết tiền đưa cho Soja, còn Soja thuê người ra dọa cô. May khi đó người quay phim có mặt, nếu không cô không biết phải làm gì. Rồi anh trai biết chuyện, mới thuê nhà cho cô mẹ con ổn định. Nhưng từ khi biết địa chỉ, Abu 3 hôm 2 bữa lại tới gây rối. Cô không mở cửa thì hắn trèo tường vào. Anh trai cảnh cáo nhiều lần, người quay phim cũng gọi anh cảnh sát. Nhưng Abu vẫn cố tình phá, chỉ còn cách ly hôn mới chấm dứt. Luật sư hỏi cô có người thân nào không? Họ có đồng ý cho cô ly hôn không? Vợ cả nói cô chỉ có anh trai và anh chắc chắn sẽ ủng hộ. Luật sư bảo cô gọi anh trai đến vì ly hôn là chuyện lớn. Vợ cả lấy điện thoại gọi anh trai về. Theo yêu cầu luật sư, anh trai đến ngay để nghe tình hình. Luật sư kể lại toàn bộ ý định của vợ cả để xin ý kiến anh trai. Anh trai nói anh hoàn toàn đồng ý. Anh chỉ có một em gái, điều mong muốn nhất chính là hạnh phúc của cô. Anh nhờ luật sư giúp tối đa. Luật sư nói thêm, cô nên kiện đòi lại toàn bộ hồi môn ban đầu. Anh trai đồng ý, đồ hồi môn là của vợ cả, phải lấy lại hết. Vợ cả còn nói, cô muốn làm thủ tục càng nhanh càng tốt. Nếu Abu không trả hồi môn, cô sẽ tranh quyền nuôi con. Vì cô không muốn sau ly hôn, Abu còn mượn cớ để quấy rối. Luật sư nói, tôi hiểu, là phụ nữ, tôi sẽ giúp cô tối đa quyền lợi. Không chỉ giành quyền nuôi con, mà còn bắt Abu phải trả tiền nuôi con hàng tháng. Vợ cả không ngờ, luật sư hiểu chuyện đến vậy. Sau vài câu trao đổi, luật sư rời đi chuẩn bị hồ sơ. Luật sư bảo vài hôm nữa sẽ quay lại nộp đơn. Vợ cả ngồi xuống nói chuyện cùng anh trai. Anh trai trấn an, em yên tâm. Sau khi ly hôn, anh sẽ chăm sóc mẹ con em.
cuộc sống rồi sẽ tốt hơn. Nghe vậy, vợ cả nhẹ lòng hơn. Chỉ là cô không biết Abu có chịu ký ly hôn hay không. Abu và chị dâu lại bắt đầu bắt nạt vợ cả. Chị dâu ép vợ cả nói, anh trai đang ở đâu? Abu còn bắt vợ cả phải theo hắn về nhà. Hắn nói, nếu cô không về cùng, hắn sẽ phá rối mãi. Vợ cả nói cô sẽ không bao giờ quay lại và đã nhờ luật sư làm thủ tục ly hôn. Abu nghe đến ly hôn thì phản đối kịch liệt. Hắn nói sẽ không ký, vợ cả bảo cả hai đi ngay. Nếu không đi, cô sẽ gọi anh cảnh sát. Abu lại giả vờ làm người tốt, bảo chị dâu về trước. Hắn nói còn chuyện quan trọng, muốn nói riêng với vợ cả. Nếu anh cảnh sát tới, thì cả hai đều bị đuổi. Chị dâu nói, chỉ cần vợ cả nói anh trai ở đâu, thì cô ta sẽ đi. Abu lại tới gặng hỏi vợ cả về tung tích anh trai. Vợ cả nói cô không biết, bảo họ tự đi tìm. Chị dâu lại vu oan vợ cả giấu anh trai. Vợ cả nói cô không hề giấu, chỉ vì chị dâu quá ích kỷ nên anh mới không muốn về. Chị dâu ngồi bệt xuống đất làm loạn. Cô ta nói nếu không gặp được anh trai thì cô ta sẽ không đi. Abu tiếp tục khuyên nhủ, bảo sẽ giúp tìm anh trai, bảo chị dâu cứ về trước. Cuối cùng chị dâu cũng chịu rời đi. Chị dâu đi rồi, Abu vẫn muốn ở lại, nhưng vợ cả lại đuổi hắn đi. Chuyển nhà rất mệt, dọn dẹp thôi cũng mất mấy ngày.